Dạ, hôm nay nhân ngày đám cưới của em Huê và Hữu, em xin chúc hai vợ chồng trăm năm hạnh phúc và sớm có em bé. Gì đó. À, thôi thì đám cưới của cưng chị không có gì ngoài tấm chân tình của chị và chị hôn cưng cái nha. Chúc gì quê đám cưới vui vẻ, sớm hạnh phúc, sớm có em bé nha. Chúc chị quê gì sớm có em bé, trăm năm hạnh phúc, ngày càng xinh đẹp nữa. Cảm ơn em. Xin em bé sớm sớm chậm kia. Một cặp luôn. Một cặp quý tử luôn. Tóc của em bên sông đang dịu dàng tương tư. Ngày xưa chị với quê là cùng nhau đạp trên chiếc xe đạp đi học chung. Cái xong rồi con quê nó bị kẹt cái táo dài vô cái xe đạp. Rồi quán đứt tụi có dài. Rồi nó ngồi nó khóc. Ủa, nó khóc luôn hả? Có là không? Nó đứt cái áo dài vậy khóc. Hình như là về may lại đúng không? Đúng. Trời ơi, quá chị đúng không? Chị là chùm kia. Mới bỏ chị đó. Mày nguyên cái áo dài mới luôn chứ không có giá lại được. Sao em giàu có quá vậy? Tại vì em ốm quá. Vô mấy đứa ơi, đặt vô. Kiếm mấy kiếm tiền. Vô vô. 18 02 có luôn, đặt vô nha. 20 20 có luôn. 24 đợi nha. Nhanh vậy trời. Đợi nha. Mấy con rồi đợi mày. Bốn con đợi 19. Luôn. Kinh. Đây. Kinh nhìn sớm quá vậy. Nghỉ luôn. Nghỉ. Đi theo cô dâu luôn. Anh đang ngóng đợi lâu rồi nhà thương ghê. Thương anh rồi nhớ những lúc chiều ghê khi ghê cầm bắn cái té bờ sông khi không còn thấy bóng anh em về. Hãy subscribe.
thương không thương thì em cũng phải nói chứ có đâu mà em ngồi cứ im ghê. Người miền Tây của mình thì chịu khó nhà chăm công đắc nó thiệt chứ đâu khoe. Em ở sớm trên còn anh ở sớm dưới, lấy chồng gần càng chi ở đâu xa. Lỡ sau này nhà mình có hết gạo thì cứ alo ba má anh đem qua. Bông lúa trên trên đồng, bên nương nhà trồng rau, chẳng cuộc sống xô bồ ta đưa đây về cùng nhau. Ơi điêu lê câu hò, ngân nga bài tình ca, con nước lớn nước sông anh chồng em chèo cùng con. Em đây là con nhà quê mà nhìn thèm thùng trong thấy xứng đáng. Em khoai em cướp anh rồi mong cho tình mình nên như phu thê. Em đã tới tuổi lấy chồng còn chân chờ gì mà cứ lóng đông. Thương sao để trong lòng còn ở đằng ngày em ngóng em trông. Thế lúa đã đến mùa thì chờ ngày lành anh thương em nghe. Thương anh qua anh à sao đến tận giờ anh cứ im re. Nguyện buông lòng em thương. Con nhà quê mà nhìn thèn thùng trong thấy xứng ghê. Em khoai em kết anh rồi mong cho tình mình nên như phu thê. Em đã tới tuổi lấy chồng còn chân chờ gì mà cứ lóng đông. Thương sao để trong lòng còn ở đằng này em ngóng em trông. Cây lúa đã đến mùa thì chờ ngày lành anh rước em nghe. Thương anh qua anh à sao đến tận giờ anh cứ im re. Nguyện một lòng em thương mỗi em vui. Đâu mong cuộc sống sang giàu chỉ mong chúng ta sẽ thành đôi. Nhậm với họ bên họ nhà trai chú rượu lễ nha. Rồi. Rồi cho phép họ nhà trai nhập gia. Chăm chăm chú. Một cụ lão xanh chia con nước trôi mênh mang hai dòng. Lỡ khoai anh thì nói tiếng chứ có gì đâu mà lo. Anh thương em mưa nắng dãi dầu mà thương em cực quá nên anh gối đầu sang thương. Anh thưa mấy cầu đi qua cầu để đón em này. Hát cái câu nhỏ xíu lắc lư qua mấy nhịp cầu tre nối bên dòng sông. Kiến ở trên lầu cao mang trầu đưa lối. Hứa bên nhau dài lâu ta đắp xây lâu đài cao nè. Có bao nhiêu tiền nông anh mang về em hết. Chỉ mong sau đời này ta sẽ mãi gần nhau. Cầu mong là một đời này ta sẽ có em bên cạnh anh là trên thế gian này không còn đau buồn. Và dù giàu sang nhà lầu này hay mai la, thế như có đời thay thì vẫn chỉ yêu mình.
trưởng tộc đại diện bên họ nhà trai, kính thưa ông bà thông gia cùng quý sở tộc họ nhà trai. Hôm nay là ngày 18 tháng 2 năm 2024, nhằm ngày mùng 9 tháng Giêng năm Giáp Thìn. Thì được sự đồng tình cũng như hai bên thì hôm nay là bên họ nhà trai sang họ nhà gái tiến hành xin cái lễ cưới. Thì trong cái thành phần nghi lễ hôm nay được chia làm 4 phần. Phần thứ nhất là phần trình của cái lễ vật, trước để dâng lên ông bà, dâng lên Thiên Chúa cũng như ông bà tổ tiên, những gì đã quá cố trong dòng họ hai bên hồng ngoại của cháu. Và phần thứ hai là phần xin phép hai họ để cho cô dâu chú rể, theo truyền thống Công giáo chúng tôi có thói quen, trước khi làm lễ ông bà người hiền tiền thì cho hai cháu làm lễ bằng thờ Chúa theo truyền thống Công giáo. Và phần thứ ba là phần trình qua cái nữ trang cũng như là tiền nạp tài, trao và đeo đồ cho cô dâu. Và phần thứ tư là phần xin phép hai họ ngày hôm nay cho hai cháu được phép dỡ mong trầu công khai chế cái vấn đề ba ngày. Đường xá xa xôi quá thì cũng kính trình với bên trưởng tộc họ nhà gái như thế. Giờ ông trình qua cái mâm bàn lễ vật đây, bao nhiêu mâm vậy đó, tượng trưng thôi. Dạ, xin kính trình với họ nhà gái và bà con hai bên là hôm nay bên họ nhà trai qua gồm có 6 mâm lễ vật, trong đó có một mâm cầu cao để một hồi là cho phép hai cháu nó mở luôn, bởi vì đường xa xôi quá. Rồi xin hết. Thì bây giờ như bên họ nhà gái đã, họ nhà trai đã thông qua cái lễ vật đó thì gồm 6 mâm lễ vật, một mâm trầu và mâm rượu, trà, bánh, trái cây, thì đại khái như vậy. Thì đến phần thứ hai là phần cô dâu chú rể xin phép hai họ để cho hai đứa nó tiến hành làm lễ bằng thờ Chúa theo truyền thống Công giáo. Chúng tôi có thói quen là phải đọc kinh. Trên đồng ngoài kia lúa chín thơm, ráng ước sau này mình ăn chung bữa cơm. Ở bên sông thập thò phía xa xa, bao lâu nay ngập ngừng cầu tre không dám qua. Khi giang bầu giang bí nó đung đưa, thương nhau sao không ngỏ lời, chần chờ chẳng chịu sang đưa. Chiều chiều mình ngồi xem mưa, thẹn thùng ngồi chờ anh cưa, bao lâu nay cứ dây dưa. Là thương tu giữ chưa, ngoài đồng cây lúa chín vàng cổ bông, bao lâu vẫn chưa bằng lòng, chỉ đời mình anh biết không. Lỡ mai này xưa quá, mình về trình đào nuôi cá, hai ta cứ sống yên bình vậy còn gì bằng anh ta. Nhân danh cha và con và thánh thần, amen. Cầu xin Chúa thánh thần người thương thăm viếng hồn con, ban xuống cho con hồng ân trang chứa, trao dồi cho đáng ngồi thánh đường. Nguyện xin Chúa ngôi ba đôi nghe lời con thiết tha, tình thương mẹ nắm con ngày đêm, nhuận thâm sáng hồn càng làng ơn thiên. Cuối xin Chúa sáng soi cho chúng con đang biết việc phải làm, cùng khi làm xin Chúa giúp đỡ cho mọi kinh mọi việc chúng con, từ khởi sự cho đến hoàn thành đều nhờ bởi ơn Chúa, amen. Lạy cha chúng con ở trên trời chúng con, nguyện danh cha ca sang nước cha trị đến y cha thế dưới đất cũng như trên trời. Xin cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin cha để chúng con xa chưa cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ, amen. Kính mừng Maria đầy ơn với Đức Chúa Trời, hơn bà con là hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phước lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử.
sang danh Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh Thần, như đã có trước vô cùng và bây giờ và hằng có và đời đời chẳng cùng. Nơi tôn nhan còn hợp nhau đây khấn xin Mẹ Thiên Chúa trắng trong ven thuyền chỉ lên, giúp đời con tranh xa khỏi vòng tâm tôi, và tháng năm chỉ một yêu Chúa muôn đời. Con kêu xin mẹ hiền trong cơn khó nguy, mẹ thông sáng biết tâm con nguyện ước chi, ước mẹ thương giúp con vững lòng cậy trông, chờ tới khi con được về nơi ước mong. Đời tôi lỗi con muốn vượt qua, chờ tới khi con được về nơi ước mong. Đời tôi lỗi con muốn vượt qua, xin giúp con lúc ngặt nghèo và lúc ngã xa. Xin giúp con tình mến vững vàng, xin giúp con lòng thôi luyến tiếc cánh phù vân, xin giúp con hỡi mẹ lành đoàn con vang lớn tha thiên. Đôi xem con mẹ ban cho các ơn lành, con tin rằng mẹ thương yêu con tha thiết, không từ chối những ơn con mẹ khấn xin. Chúng con trong cả thánh Đức Mẹ Chúa Trời xin chớ chê chớ bỏ lời chúng con nguyện trong cơn gian nan thiếu thốn nữ đồng trên hiển dinh sang lan. Được khỏi mọi sự dữ, amen. Lời Đức Thánh Trai tìm Đức Chúa Giêsu. Lại trái tim cực thanh cực tịnh rất thánh Đức Bà Maria. Lại ông thánh Giuse là bạn thanh sạch Đức Bà Maria trọn đời đồng trên. Lại các thánh tử đạo Việt Nam. Chúng con cậy vì danh Chúa nhân từ cho những linh hồn cùng các đảng linh hồn đặng lên chốn nghỉ ngơi. Hàng xem thấy mặt Đức Chúa sáng la vui vẻ vô cùng. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần, amen. Hai đứa sáu thờ bốn sáu con chậm chậm. Đại diện mình hỏi nhà trai cũng như trình qua cái nữ trang cũng như khoản tiền nạp tài trao và đeo đồ cho cô dâu. Ông bà thông gia bên hội nhà trai sẽ trao quà và hiện vật với nữ trang cho cô dâu. Thường em chính đợi mùi chờ mà sao em cứ giả đò làm ngơ. Chiều nay anh đứng thẫn thờ mang theo khúc gáp kèm một bài thơ. Mưa lâm găm cái chăm đã có trái, em là con gái thì phải đi lấy chồng. Anh thương em một lòng có đồng ý lên chốt, ngày tốt là xe hoa áo hồng. Con trai miền Tây thì tình và chung thủy, chứ đâu có giỏi lên ngọt ở trên môi. Muốn một người bên nhau làm chi kỵ đến suốt cuộc đời, anh hứa có em thôi chiều ngồi bên sông. Đây là chị hai của mong chờ em, nhìn em sâu trong mơ lấy em
Để đeo đi anh mời qua cho. Xem mưa thẹn thùng ngồi chờ anh cưa, bao lâu nay cứ dây dưa là thương tôi dữ chưa. Ngoài đồng cây lúa chín vàng trổ bông, bao lâu vẫn chưa bằng lòng khi đời mình anh biết không. Nếu lỡ mai này xưa quá mình về thành đào nuôi cá, hai ta cứ sống yên bình vậy còn gì bằng anh ha. Hoàng hôn nắng cũng sẽ tà, thương nhau cố gắng anh bằng lòng nha. Đời em như sao trong lòng, chờ anh bước đến số lòng sao ba. Ngoài đồng cây lúa chín vàng trổ bông, bao lâu vẫn chưa bằng lòng vì đời mình anh biết không. Nếu lỡ mai này xưa quá mình về thùng đào nuôi cá, hai ta cứ sống yên bình vậy còn gì bằng anh ha. Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo có em. Cô bà Sáu gửi cho hai đứa sống lâu, trăm tuổi, hạnh phúc. Ok. Con cảm ơn bà Sáu. Còn cái này của Phương với lại bạn. Phương với cô bà. Mình rất vui vẻ là đầu tiên. Cảm ơn bà. Tiếp này cháu cho mình. Dạ con cảm ơn. Dạ con cảm ơn từ. Dạ. Mãi mãi là vậy chồng. Dạ con cảm ơn. Ba em hiền, ba em khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em khoái. Dạ, cảm ơn. Dạ, có gì ba, mấy người đó có vô tiền rồi đó. Đây là con phụ nam á. Dạ. Mau đi. Dạ. Chúc ba. Dạ. Chúc mừng nha. Dạ. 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 Người miền Tây thiệt tình lắm. Đó, tiếp tục luôn đi ạ. Con làm cái món quà nhỏ cho con là hành trang cái này ngày trời cưới. Dạ. Chúc đưa hai đứa thành đạt rồi sống nên gia đình. Dạ, cảm ơn ba. Dạ. Chết mẹ đấy. À, cổ này của dì Hồng với Dương Hai tặng hai đứa, chúc hai đứa trăm năm hạnh phúc nha. Dạ, cảm ơn. Khó gớt lắm. Dì ba với Dương Ba ngày hôm nay như ngày cuối rồi.
chúc cho thầy cháu được tinh thần hạnh phúc. Dạ, con cảm ơn dì ba. Thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Rộng ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu nhau luôn nha. Chần chờ làm gì, chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tinh tân... mẹ cho hai đứa mười đi hai tự do. Làm băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mới. Em sẽ theo anh về làm dấu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dấu miền Tây, mà em coi anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dấu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm. Thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về làm dấu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dấu miền Tây, mà em khoái anh rồi. Hai đứa sẽ hái cao trầu để dâng lên ông bà tổ tiên, thay vì cái lễ thảm bái, thì cho hai đứa vợ cho phép hai đứa vợ con cầu công khai ngày hôm nay luôn. Lắm đâu mình ơi. Thông gia hai họ thì các cái nghi thức lễ đến đây đã xong rồi, cũng thay mặt đại diện mà hai nhà gái trước tiên là chân thành cảm ơn sự hiện diện của quý thần tộc hai bên nội ngoại của hai cháu đã dành thời gian quý báu đến đây đi dự cái buổi lễ ngày hôm nay. Nếu trong buổi lễ nó có gì sơ suất thì mong quý trưởng lão cũng như trong thân tộc hai bên nội ngoại của cháu bỏ qua cho. Thì một lần nữa thay mặt gia đình xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị. Gái miền quê trời ban duyên dáng đâu che chỗ nào, ngọt ngào tiếng nói quê hương. Nếu anh có thương thì thương cho thiệt lòng. Em là một đóa hoa hồng không song phấn đẹp tự nhiên, tới nay kênh duyên chưa qua một mối tình. Mà anh ơi nếu anh có ưng tình em có hơi từng từng nắng mưa, mưa nắng thất thường lắm. Là em cô gái quê đôi mươi đẹp xinh hai má ửng hồng, hỏi anh thương bé hồng sao anh mãi lòng vòng. Chờ đợi chi nữa xa xôi, mùa bội thu cũng qua thôi. Em như lúa chín trên đồng ngày vào lòng anh. Là em cô gái quê đôi mươi đẹp xinh nhưng chưa chồng, ngày đêm mong có ai cùng nhau nối tơ hồng. Yo, I'm a sinh Quảng Nam.
hoa tỏa nắng mới nguyên cả cánh đồng. Sắc hương đắm đuối luôn cả chim muông. Trong em đắm thắm như một cánh hồng. Nếu là về bên anh là cái nóc có lẽ im hơn. Nhìn em 2-3 phút sao mà u mê. Đêm nào mơ đã cùng đến lúc ta thành phu thê. Nét quê nhưng mà em vẫn nuột nà. Da ngầm mắt biết ai nhìn mà không yêu. Em là một đóa hoa hồng không son phấn đẹp tự nhiên. Tới nay kênh duyên chưa qua một mối tình. Mà anh ơi nếu anh có ưng tình em có hơi tưng tưng nắng mưa. Mưa nắng thất thường lắm. Là em cô gái quê đôi mươi đẹp xinh hai má ửng hồng. Hỏi anh thương bé hồng sao anh mãi lòng vòng. Giờ đây chi nữa xa xôi mùa bội thu cũng qua thôi. Em như lúa chín trên đông ngày vào lòng anh. Là em cô gái quê đôi mươi đẹp xinh nhưng chưa chồng. Ngày đêm mong có ai cùng nhau nối tơ hồng. Mặt biển lỡ làng anh có theo. Là em cô gái quê đôi mươi đẹp xinh hai má ửng hồng. Hỏi anh thương bé hồng sao anh mãi lòng vòng. Giờ đời chi nữa xa xôi mùa bội thu cũng qua thôi. Em như lúa chín trên đông ngày vào lòng anh. Là em cô gái quê đôi mươi đẹp xinh nhưng chưa chồng. Ngày đêm mong có ai cùng nhau nối tơ hồng. Đừng để em phải trong nhớ
chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng. Chọn đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua giúp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Môi tôi chỉ ước mong sao để mau được giàu lên, nhờ người mai mối để gước em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nửa năm ráng sang năm, mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu trong chọn đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua gấp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm ca bầu trời để cho em thấy không trời dơi. Xuân về mang theo hơi thở của tình yêu đôi lứa, cũng chính là lúc trăm hoa đua nở, báo hiệu một mùa xuân mới, một hạnh phúc mới. Chúng ta hãy cảm nhận một mùa tràn đầy yêu thương, tràn đầy sức sống mãnh liệt. Đó chính là mùa cưới, mùa của lứa đôi cùng về bên nhau, cùng chung sống bên nhau chung một mái ấm gia đình trăm năm hạnh phúc. Và được sự đồng ý chấp thuận của đôi bên gia đình, cha mẹ đã chọn ngày 18 tháng 2 2024 nhằm ngày 9 tháng Giêng năm Giáp Thìn. Ông Tơ, bà Nguyệt đã khéo xe sợi chị Hồng, đã bắt nhịp cầu ô thước cho đôi bạn tình trăm năm đi suốt con đường hạnh phúc. Đó chính là đôi trai tài gái sắc, cô dâu Kim Huê sẽ đi cùng chú rể Viết Hữu. Kính thưa quý vị quan khách quý, ông bà ta từ xưa đã có câu: cây có gốc mới nảy mầm xanh lá, nước có nguồn mới bể đặng sâu sâu. Trồng cây thì muốn được cây xanh, nuôi con mới biết công lao mẹ thầy. Và việc dựng vợ gả chồng cho những đứa con thân yêu, đó chính là trách nhiệm, là bổn phận của những bậc làm cha, làm mẹ. Cha mẹ là quê hương, là dòng suối mát luôn chở che cho đàn con thân yêu của mình có được hạnh phúc mỹ mãn tuyệt vời trong ngày lễ vô quy hôm nay. Về phía gia đình chủ hôn và nhà gái, Bích Duyên xin trân trọng giới thiệu và xin kính mời lên sân khấu. Xin trân trọng kính mời quý ông Trần Văn Hùng, quý bà Trần Thị Diệp Thúy là thân sinh phụ mẫu tuyệt vời của cô dâu, hãy chơi gót ngọc lên sân khấu để ra mắt toàn thể quý vị quan khách quý. Một trong các đại tài đồng nhiệt chào đón gia đình chủ hôn và nhà gái của chúng tôi. Về phía gia đình chủ hôn và nhà trai, Bích Duyên cũng xin trân trọng giới thiệu và xin kính mời lên sân khấu. Xin trân trọng kính mời quý ông Lê Viết Cẩm Thành, quý bà Cao Thị Mỹ Lý là thân sinh phụ mẫu tuyệt vời của chú rể, hãy dời gót ngọc lên sân khấu để ra mắt toàn thể quý vị quan khách. Một tràng pháo tay thật nồng nhiệt chào đón gia đình chủ hôn họ và trai của chúng tôi. Cha là bóng mát giữa đời, cha là điểm tựa suốt đời bên con, mẹ là dòng suối thanh lương, mẹ là biển cả tình thương dạt dào. Cháu ơi, cháu ơi. Ơn cha nặng lắm ai ơi, nghĩa mẹ bằng trời 9 tháng cưu mang. Dù cho dân chọn cả đời, không sao sánh nổi ơn người sinh ta. Kính thưa quý vị quan khách quý, ngày cưới là một ngày mang đậm nét nhất, hạnh phúc nhất của một đời người. Vì thế ngày thành hôn được xem như là một ngày rất đáng yêu và đáng nhớ trong lòng mỗi con người. Ngày đánh dấu những khát khao, những ước mơ của thổ yêu nhau nay đã trở thành hiện thực. Như câu ca dao có nói nên rằng, từ nay ta đã có nàng, dù ai đánh đổi bạc vàng chẳng tham. Từ nay ta đã bên nhau, dây chầu quấn lấy thân cao trọn đời. Trong giây phút long trọng tiệc đời như thế này, xin quý vị dành một tràng pháo tay thật lớn thân đồng nhiệt để chào.
nẻo đường. Ta lại kề vai tay nắm tay, nhịp bước nó không đàn mộng ảo. Ta về xây đắp mộng tương lai. Trước mắt quý vị là hình ảnh của đôi trai tài gái sắc, họ đang tay trong tay. Chúng ta đang hòa mình vào ngày đại hỷ, ngày vui của hai gia đình và ngày đặc biệt hạnh phúc của đôi Tân Lan và Tân Gia Nhân. Trên sân khấu lúc này là một đại gia đình đầm ấm hạnh phúc của chúng tôi, có Suya hai bên, có Châu Hiền Dễ Thảo. Xin được quan chào mừng toàn thể quý vị quan khách quý. Quý vị xin thay lời gia đình chủ hôn họ nhà gái, xin cảm ơn gia đình chủ hôn họ nhà trai cùng toàn thể quý vị quan khách quý đã nhấn chút thời gian quý báu vàng ngọc của mình đến đây chung vui chúc phúc cùng ngày lễ phu quý hôm nay. Và trong lúc chiêu đãi cũng như tiếp đón, nếu có điều chi sơ sót, xin mong quý vị thương tình đôi trai tài gái sắc của chúng ta trong ngày vui trọng đại tuyệt vời này mà vui lòng bỏ qua cho gia đình chủ hôn của chúng tôi. Một ly nữa, Bích Ri cũng sẽ thay mặt gia đình chủ hôn hai họ, xin thay mặt đời Duy Hương, xin cảm ơn lòng nhiệt thành cũng như sự hiện diện quý báu của toàn thể quý vị quan khách rất nhiều. Rằng mình tìm thấy được nhau khó thế nào, đã cùng nhau trải qua biết bao lời nói không hợp đâu, chờ từng ngày để có thể chứng minh là anh đã tìm đúng người, nửa trái tim còn lại đây rồi. Trong ngày đuôi trọng đại tuyệt vời hôm nay thì chắc hẳn rằng chú rể và cô dâu của chúng ta từ lúc hai bạn còn nằm nôi cho đến khi khôn lớn trưởng thành và được yên bề gia thất như ngày hôm nay thì chắc hẳn rằng hai bạn chưa bao giờ nói lời cảm ơn chân thành nhất gửi đến người cha và người mẹ thân yêu của mình, phải không ạ? Và ngày hôm nay tại sân khấu này thì Bích Ri cũng tin chắc rằng cô dâu và chú rể rất là hồi hộp, họ có thể nói lời những lời trong từ tấm chân tình của mình, nhưng mà Bích Ri sẽ xin thay lời của cô dâu, xin thay lời chú rể gửi đến người cha và người mẹ thân yêu của mình đôi lời tri ân trong ngày cưới. Thưa ba mẹ, đã bao lần con muốn nói với ba mẹ rằng con yêu thương và kính trọng ba mẹ biết nhường nào. Ba mẹ ơi, ba mẹ chính là món quà vô cùng quý giá mà Thượng Đế đã ban tặng cho hai con trên cõi đời này. Bởi vì tình yêu thương của người dành cho các con là vô điều kiện, cho đi không bao giờ đòi lại, và sự hy sinh âm thầm lớn lao vĩ đại ấy chỉ có cha mẹ, cô dâu và chú rể mới làm nên ngày vui trọng đại tuyệt vời hôm nay, phải không quý vị? Chính vì lý do tuyệt vời ấy, xin mời hai bạn hãy hôn lên má người mẹ và người cha thân yêu của mình, hãy cho lời cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất ạ. Mời một chồng có tay thật nhiệt chúc mừng cho quý con. Thưa quý vị, mẹ ơi, chữ hiếu chữ tình bắt khô bầu sữa nên hình hài con, xây dựng giữa dòng đời con không lớn trên vai cha hiền. Kính thưa quý vị, nụ hôn ngọt ngào cũng như những giọt nước mắt thân thương trong ngày vui hôm nay, cô dâu và chú rể xin cảm ơn cha, cảm ơn mẹ đã tạo cho cô dâu và chú rể một hình hài, một dáng dấp xinh đẹp và một hạnh phúc vô cùng mỹ mãn tuyệt vời trong ngày lễ phu quý hôm nay. Vâng, và bên kia cũng xin trân trọng kính mời tham gia gia đình Tiến Lan một bước bắt tay nhau để tình thông gia nhà Trần và nhà Lê đời đời gắn bó kề sơn thì bền chặt. Xin trân trọng kính mời. Tình ta cứ phải mập mờ, đời chẳng như ta ước mơ. Để có thể giấu che đi những cảm xúc, anh làm ngơ, trở thành một bờ vai đu vững để em gói lên khi cô đơn, cả những khi đau buồn tủi hơn. Đồng ý lấy anh nhà, dù anh vẫn chưa trưởng thành như cách em từng trông mong, thì anh vẫn sẽ cố gắng để thành công.
dành cho em hạnh phúc đến mai sau. Dù đến khi ta bạc đầu, anh vẫn sẽ chờ mong câu mình ơi, nếu có thể quay trở lại, anh vẫn chưa bao giờ sai. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ơn rất nhiều. Cảm ơn anh trai hồi nãy mời em đang hát em không có uống được. Rồi cho em xin phép em nếm môi với anh nha. Dạ. Ai vô luôn. Anh xin phép. Xin mời đã. Bây giờ anh ơi, anh mời tất cả quý vị một lần nữa nâng ly 1 2 3 vô chúc phúc cho của vô chú rể nha. Anh đếm nha. 1 2 3 vô. Dạ, cảm ơn anh. Nhưng bạn sao chắc không nhớ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chung sức xây ngày mai, tương lai chung cùng hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu xa vời, cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn trên biên vơi vơi, sang năm cho đời một tin mừng, con thương đầu lòng là một bé trai thật là ok. Vui quá xa bạn con ơi, ôi vui quá xa anh ơi, ôi vui quá xa em ơi, ôi vui quá xa. Cái mà bạn con đang bên ơi, em ơi, em ơi, em ơi, em ơi, em ơi, em ơi. Có chị đi không? Có chị đi không? Có chị đi nhanh không? Có chị tài đi không? Quý vị ơi, sôi động lên những cái đèn lồng không à? Thank you.
Cảm ơn quý vị rất nhiều, cảm ơn anh Tài. Dạ. Hôm nay có con thuyền tình ở trên làng mình lướt sông trong hào hứng. Hôm nay có anh trai làng đón cô dâu về tròn tình phu thê. Người khen, người ngó, người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi mẹ hiền nắm tay dịu dàng với hai cha già quý. Du quy pháo hoa rộn ràng, múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô Tư, anh Tám làng trên, sao cô để ảnh đợi mình quá lâu? Hôm nay chúng mình gặp nhau, tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly. Là vui, ta vẫn lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau, ta kết duyên bền lâu. Là vui, đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì. Nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bồng bề cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau.
đầu xuân không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bồn bề cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bể dâu, một lòng dung đắm trọn đời ta có nhau. Em ơi dấu đời bể dâu, một lòng dung đắm trọn đời ta có nhau. Bao nhiêu năm rồi mà sao chưa có ai về quê. Thật xuân đây, sáng xuân tươi vời, xuân đây đến cùng. Cảm ơn chị Tề nhé.
làm gió cùng dạ chị Tiên nhà mời quý vị cùng đăng ly 1, 2, 3 cái hai chị. Quý vị ơi, chị Tiên mời quý vị đăng ly nha. 1, 2, 3 trong đêm miên man. Trong đêm miên man. Nhưng không ngờ
em đang nơi nào? Anh đón em về quê thăm ba má anh. Băng băng qua chân cầu, đồi nước cong cong băng qua khúc sông. Nước sông trôi lục bình, quê anh thấm đượm nghĩa tình. Anh đây không giàu, nhưng có vuông tôm và đừng có bay. Cho em yên bình, không nắng mưa gió sương đêm ngày. Em thương anh thì anh dắt em theo về quê anh, về miền Tây. Quê anh sông nước hữu tình. Em đi về quê anh nha, đâu có chi đâu mà. Em không cần lo âu, anh yêu em đến khi bạc đầu. Sáng năm nay em ơi, ba má anh vui đâu. Tình năm sau chỉ lo khi nào cưới. Đâu có chi đâu mà. Em không cần lo âu, anh yêu em đến khi bạc đầu. Sáng năm nay em ơi, ba má anh vui đâu. Tình năm sau em ơi đừng đợi lâu. Anh không mong gì em ơi, chỉ mong thấy em cười. Cho em được yên vui, được em thơm má anh mỗi ngày. Không lo nghèo em ơi, ba má anh lo rồi. Mình chỉ lo khi nào cưới.